Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn lấy cái mẫu chuẩn của cái dung tích mình cần bơm nhé. Do là có thể sau này khi các bạn làm thì có thể là các bạn sử dụng bơm khác hoặc là nguồn điện khác sẽ dẫn tới cái tốc độ bơm nó khác nhau. Vì vậy cái dung tích nó cũng sẽ khác. Thì đầu tiên chọn next này. Sau đó ở đây mình có một cái hệ số thì mình đã cài đặt sẵn rồi. Thì các bạn cứ bơm một cái lượng nhất định để mình lấy mẫu so sánh nhé. Ví dụ ở đây mình bơm là 30 ml. Đó. Đó. Ở đây mình đang cài đặt là 30 ml. Thì khi mình cân thực tế chỉ được có 27,3. Thì mình sẽ lấy cái dung tích bơm được, mình chia cho dung tích cài đặt. Sau đó nhân với cái hệ số. Nhân với hệ số 40,88 bằng. Thì ở đây hệ số nó sẽ là 36,79. Thì mình sẽ điều chỉnh lại. Ở đây là 36,79. Ở đây mình có thể tăng cái hệ số chuyển cho nhanh. Nhân 10, nhân 100. Đó. Mình sẽ chuyển xuống là 36 này. 79. Đó. Bây giờ ta sẽ thử bơm lại. Đó, thế là đã ra chuẩn 30 ml rồi. Đó, như vậy là thành công rồi. Nếu như nó còn sai lệch thì các bạn cũng có thể chia lại một lần nữa, thì nó sẽ chính xác hơn. Đó, 29,9, sai lệch chỉ có 0,01 thôi. Đây, ở đây mình có thể dùng bàn đạp. Đó. Có thể sử dụng nút bấm hoặc bàn đạp đều được. Đó, như vậy là thành công rồi.